Xin chào các bạn. Bạn có bao giờ mở lịch kinh tế lên và thấy có 2 đến 3 dòng về CPI? Cái thì tăng, cái thì giảm. Màu xanh đỏ lẫn lộn khiến bạn không biết nên buy hay là sell đồng USD. Video này sẽ giúp bạn phân biệt rõ CPI và Core CPI, đồng thời chỉ ra con số nào mới thực sự là kim chỉ nam cho các quyết định lãi suất của Fed, cũng như đâu là các cái thông số mà các trader nhỏ lẻ như chúng ta nên quan tâm. Hãy cùng theo dõi đến cuối video để cập nhật những cái thông tin hữu ích nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên cùng tìm hiểu CPI là gì. CPI là từ viết tắt của Consumer Price Index, hay còn gọi là chỉ số giá tiêu dùng. Nó đo mức tăng giá của thực phẩm, nhà ở, giao thông, dịch vụ, năng lượng, vân vân. CPI tăng đồng nghĩa với lạm phát tăng, CPI giảm đồng nghĩa với lạm phát hạ nhiệt. Và cái thông số lạm phát này nó ảnh hưởng trực tiếp đến lãi suất của Fed, qua đó ảnh hưởng trực tiếp đến đồng đô la. Cho nên đây là một cái thông số mà các trader giao dịch Forex rất là quan tâm. Nếu như bạn nào chưa biết thì Fed là ngân hàng trung ương của Mỹ, được thành lập vào năm 1913. Đây là cơ quan tài chính quyền lực nhất thế giới, chịu trách nhiệm hoạch định chính sách tiền tệ, in tiền đô la Mỹ và giám sát hệ thống ngân hàng nhằm ổn định kinh tế. Thế còn có CPI hay là CPI lõi, nó cũng là một cái thông số thể hiện chỉ số lạm phát. Tuy nhiên nó khác so với CPI, đó là nó đã loại bỏ đi giá thực phẩm và giá năng lượng. Lý do của việc loại bỏ này là vì dầu, gas, thực phẩm biến động rất mạnh và ngắn hạn. Giá rau củ hay giá xăng có thể tăng vọt vì một cơn bão hoặc là một cuộc xung đột. Nó mang tính tạm thời và không phản ánh đúng sức khỏe thực sự của nền kinh tế nội địa. Core CPI giúp nhìn rõ lạm phát thực sự của nền kinh tế. Để xem cái thông tin về Core CPI hay là CPI thì các bạn có thể lên một cái trang rất là phổ biến, đó là Forex Factory. Hoặc là các bạn có thể lên app trực tiếp của các cái sàn Forex thì nó cũng sẽ có những cái thông tin này. Ví dụ trên app của sàn Exnet thì có rất là đầy đủ những cái thông tin liên quan đến các cái tin tức kinh tế. Các bạn có thể theo dõi và cập nhật ở trên đó. Vậy thị trường phản ứng như thế nào trong tình huống Core CPI và CPI ở những cái trạng thái khác nhau? Kịch bản thứ nhất đó là CPI và Core CPI cùng tăng mạnh. Lúc này nó cho thấy lạm phát đang thể hiện toàn diện trên các mặt. USD sẽ bay nóc do kỳ vọng tăng lãi suất cực lớn. Lúc này khả năng cao vàng sẽ giảm. Kịch bản thứ hai đó là CPI giảm nhưng Core CPI vẫn cao. Có thể nói đây là một kịch bản nguy hiểm. Dù giá xăng giảm làm CPI tổng thể đẹp, nhưng chi phí dịch vụ tăng khiến Core CPI đi lên. Fed sẽ vẫn tiếp tục cứng rắn. Trader nên ưu tiên các lệnh buy USD trong trung hạn. Thị trường lúc này sẽ ở trạng thái diều hâu. Đây là một thuật ngữ mô tả bối cảnh kinh tế hoặc là quan điểm chính sách tiền tệ ưu tiên thắt chặt, tập trung cao độ vào việc kiểm soát lạm phát thông qua tăng lãi suất và giảm cung tiền. Phái diều hâu sẵn sàng chấp nhận rủi ro tăng trưởng kinh tế chậm lại để ổn định giá cả. Kịch bản thứ ba đó là CPI tăng nhưng Core CPI giảm. Lạm phát tăng chủ yếu do giá xăng dầu hoặc thực phẩm. Thị trường có thể biến động giật vọt lên rồi rút rất sâu, nhưng xu hướng dài hạn có thể là USD suy yếu vì lõi đang hạ nhiệt. Có thể đưa ra một cái nhận định chung trong quá trình các bạn phân tích ba cái kịch bản này, đó là trong cái quá trình đánh giá này, các bạn không nên chỉ nhìn vào con số mà phải nhìn vào kỳ vọng của thị trường và chênh lệch dự báo. Vậy các trader nhỏ lẻ như chúng ta nên quan tâm đến con số nào, Core CPI hay là CPI? Nếu các bạn là những người giao dịch trong ngắn hạn thì CPI sẽ là thông số quan trọng hơn. Bởi vì CPI này nó sẽ tạo ra những biến động ngay lập tức, và trong giao dịch ngắn hạn thì bạn hãy quan tâm đến thông số này. Đối với những người giao dịch theo trường phái chung và dài hạn thì Core CPI sẽ quan trọng hơn, bởi vì thông số này nó ảnh hưởng trực tiếp đến chính sách tiền tệ. Để giúp cho các bạn có một cái ứng xử tốt hơn cũng như là hiệu quả hơn với thông tin CPI này thì ở đây tôi đưa ra một số nguyên tắc như thế này để các bạn tham khảo. Nguyên tắc thứ nhất đó là các bạn không nên vào lệnh trước tin nếu như chưa có kế hoạch. Rất là lưu ý nhé, tin CPI nó cũng là một trong số những cái tin tức rất là mạnh ảnh hưởng đến thị trường. Cho nên nếu như các bạn giao dịch với tin tức này mà chưa có kế hoạch cụ thể thì nó sẽ rất là nguy hiểm. Thành ra là các bạn hãy hạn chế vào lệnh ở những cái thời điểm có tin tức nhé. Chúng ta chỉ vào khi có kế hoạch cụ thể mà thôi. Cái nguyên tắc tiếp theo đó là hãy chờ split ổn định để giao dịch. Khi tin mới ra xong thì thị trường nó biến động rất là mạnh. Và thông thường ở những cái thời điểm như thế này thì split của sản phẩm nó cũng sẽ được mở rộng ra. Và nếu như các bạn giao dịch ở thời điểm như này thì nó sẽ khá là bất lợi. Bởi lẽ các bạn đi mua hàng thì các bạn cũng biết rồi. Khi mà có cái sự chênh lệch lớn giữa giá mua và giá bán thì rõ ràng nếu như mà chúng ta thực hiện một cái lệnh mua, xong lúc sau chúng ta lại thực hiện một cái lệnh bán thì đồng nghĩa với việc là chúng ta đã thu hẹp lợi nhuận của chúng ta rồi. Và nguyên tắc thứ ba trong giao dịch với tin tức CPI đó là hãy quan sát phản ứng đầu tiên của thị trường. Có đôi khi tin tốt nhưng mà giá lại giảm. Có trường hợp tin xấu nhưng giá lại tăng. Bởi lẽ các trader thường trade theo kỳ vọng.
họ tin tưởng nhiều hơn vào phương án nào thì họ sẽ giao dịch theo phương án đó. Đánh giá một tin tức ở đây ấy, thì ngoài việc các bạn xem con số cụ thể của cái chỉ số đó nó ra như thế nào, các bạn cũng cần phải quan tâm thêm đó là trước đó thị trường nó dự đoán tin tức ra với cái thông số là bao nhiêu. Con số cụ thể ra cao hơn với thông số đó hoặc là thấp hơn thông số kỳ vọng đó thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái sự biến động của thị trường. Dưới đây là 4 cái sai lầm lớn mà các trader hay mắc phải trong quá trình giao dịch. Đó là trong quá trình giao dịch ấy thì họ hay chỉ nhìn vào CPI mà không quan tâm đến core CPI. Thứ nữa là không xem forecast, tức là những cái thông tin dự báo. Con số dự báo đôi khi cũng sẽ rất là quan trọng nhé. Nó cho thấy kỳ vọng của thị trường như thế nào. Và thực tế có cái sự thay đổi so với kỳ vọng đó thì nó cũng sẽ làm cho thị trường biến động theo những xu hướng khác nhau. Và sai lầm thứ ba đó là chase theo cảm xúc. Và thứ 4 đó là không hiểu Fed Reaction Function là gì. Tức là không hiểu những cái ứng xử của cái tổ chức Fed này đối với những cái thông tin về CPI. Các bạn cần phải biết xu hướng của CPI tăng, giảm thì Fed sẽ có ứng xử ra làm sao. Đó có phải là một định hướng cho thị trường diều hâu hay là không? Cái việc chase theo cảm xúc cũng như là không tìm hiểu về những thông tin dự báo, không tìm hiểu về ứng xử của Fed với những tin tức này, nó chính là cái lý do giải thích cho việc vì sao rất là nhiều trader bị quét khi chase với tin tức. Có thể tóm lược lại ở đây đó là CPI nó cho bạn biết giá đang thay đổi ra sao. Nhưng con CPI nó mới cho thị trường biết lạm phát có thực sự nguy hiểm hay là không. Và đó chính là lý do vì sao trader chuyên nghiệp luôn theo dõi cả hai thông tin này. Là một trader cá nhân, bạn hãy quan tâm đến CPI để đánh sóng ngắn, nhưng hãy bám sát con CPI để đi theo xu hướng của các ông lớn. Và thông tin trên đây cũng là lời kết trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Các bạn có kinh nghiệm gì trong quá trình giao dịch với tin tức về chỉ số CPI cũng như là con CPI này thì hãy để lại bình luận bên dưới video để nhiều người cùng biết với nhé. Đừng quên bấm like video và đăng ký kênh Tự Học Forex để không bỏ lỡ các kiến thức thực chiến. Xin chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.